Người đáng chơi là người dám thẳng thắn với bạn. Sự thẳng thắn là món quà hiếm trong đời. Đi nhiều, gặp nhiều, bạn sẽ thấy một điều. Phần lớn con người không dám nói sự thật. Họ sợ làm bạn buồn, sợ làm bạn giận, sợ mất lòng, sợ đánh mất lợi ích, hoặc đơn giản chỉ sợ trở thành người xấu trong mắt bạn. Vậy nên họ im lặng, họ gật đầu, họ khen lấy khen để, họ chiều theo bạn dù họ biết rõ rằng bạn đang sai. Đó không phải là thương bạn, đó chỉ là cách họ bảo vệ bản thân. Người đáng chơi lại khác. Họ nói thẳng. Khi bạn sai, họ nói bạn sai. Khi bạn chủ quan, họ kéo bạn lại. Khi bạn ngu ngốc, họ không ngại dùng từ ngu. Không phải để hạ nhục bạn, mà để cứu bạn khỏi chính cái tôi đang che mờ lý trí. Sự thẳng thắn là món quà. Người trao được món quà ấy phải có tình cảm đủ lớn, sự tôn trọng đủ sâu và bản lĩnh đủ vững. Và chính vì nó hiếm, nên người dám thẳng thắn với bạn luôn đáng để giữ. Lời khen luôn dễ nghe, nhưng lời thật mới đáng giá. Con người thích được khen, đó là bản năng. Vấn đề là lời khen không giúp bạn trưởng thành. Lời khen không sửa đường sai bạn đang đi. Lời khen không kéo bạn khỏi những quyết định sẽ khiến bạn ân hận trong vài năm tới. Người đáng chơi là người sẵn sàng đổi sự thoải mái nhất thời của bạn, lấy giá trị lâu dài. Họ biết rằng lời thật có thể khiến bạn khó chịu trong vài phút, nhưng lại giúp bạn tốt lên trong nhiều năm. Giống như bác sĩ giỏi, không phải lúc nào cũng đưa thuốc dễ uống. Đôi khi họ đưa dao mổ, và những người dám nói sự thật với bạn cũng vậy. Họ chính là những bác sĩ tinh thần không được trả công, chỉ làm vì thương bạn thật sự. Thẳng thắn không phải là thô lỗ, mà là tôn trọng. Nhiều người đánh đồng sự thẳng thắn với thái độ thô lỗ, nhưng hai điều đó hoàn toàn khác nhau. Thô lỗ là khi người ta nói với mục đích làm bạn tổn thương. Thẳng thắn là khi người ta nói vì muốn bạn tốt hơn. Điểm khác biệt nằm ở động cơ. Người thẳng thắn không muốn thắng bạn. Họ muốn cả hai cùng thắng. Họ không muốn chứng tỏ tôi đúng, bạn sai. Họ chỉ muốn bạn không phải trả giá cho những sai lầm có thể tránh được. Khi ai đó nói lời thật với bạn mà không sợ mất bạn, đó là đỉnh cao của tôn trọng. Họ coi bạn đủ trưởng thành để nghe sự thật. Họ tin bạn đủ bản lĩnh để chấp nhận sự thật. Và họ quý bạn đủ nhiều để không thỏa hiệp với những điều khiến bạn tụt lùi. Sự góp ý chân thành luôn đến từ người đủ gần và đủ sâu. Không phải ai cũng đủ gần với bạn để nhìn thấy điểm yếu của bạn. Và không phải ai cũng đủ quan tâm để chỉ ra điểm yếu ấy. Người ngoài không để ý, người quen xã giao không dám nói. Chỉ có người thật sự xem bạn là bạn mới đủ dũng khí để vạch cái sai bạn đang cố che. Những người như thế không nhiều, và khi bạn gặp họ, đừng xem thường lời họ nói. Người dám thẳng thắn với bạn thường là người đã theo dõi sự phát triển của bạn. Người nhìn thấy cả điểm mạnh lẫn điểm yếu. Người từng trải qua những vấp ngã tương tự. Người không có lý do gì để lừa bạn. Họ không nói để phán xét, họ nói để nhắc nhở. Và đôi khi, lời nhắc ấy cứu bạn khỏi những thứ mà bạn chẳng thể nhìn ra khi đang mải chạy theo cảm xúc. Bạn không cần nhiều người bên cạnh, bạn cần người thật. Xã hội nhiều ồn ào, khiến người ta dễ nhầm lẫn rằng có nhiều mối quan hệ đồng nghĩa với việc có nhiều giá trị. Nhưng càng lớn, bạn sẽ càng hiểu, số lượng không bao giờ bằng chất lượng. Một người dám nói thật với bạn đáng giá hơn 10 người chỉ biết khen. Một người dám góp ý cho bạn đáng tin hơn trăm người luôn hùa theo. Một người dám cản bạn khi bạn sắp làm điều dại dột quý hơn ngàn người đứng xem bạn ngã để lấy chuyện làm vui. Người đáng chơi là người bạn có thể yên tâm ngồi cạnh mà không cần diễn. Là người bạn biết rằng họ sẽ nói thật ngay cả khi bạn không muốn nghe. Là người bạn có thể dựa vào, nhưng họ không để bạn dựa quá lâu vì họ muốn bạn đi bằng đôi chân của mình. Bạn không cần nhiều người bên cạnh, bạn chỉ cần đúng người. Thẳng thắn là cách họ bảo vệ bạn khỏi chính bạn. Chúng ta không phải lúc nào cũng sáng suốt. Khi yêu, ta mù quáng. Khi giận, ta thiếu lý trí. Khi tham, ta liều lĩnh. Khi tuyệt vọng, ta sẵn sàng chọn bất cứ lối thoát nào, dù nó có hại về lâu dài. Người đáng chơi không để bạn tự phá mình. Họ là tấm gương phản chiếu mà bạn không muốn nhìn vào, nhưng lại cần nhìn vào. Họ chỉ ra cho bạn cái mà bạn đang cố tình lờ đi. Họ kéo bạn lại đúng lúc trước khi bạn trượt quá xa. Họ nói điều mà phần lớn thế giới không đủ gần hoặc không đủ thật để nói. Đó không phải là can thiệp, đó là bảo vệ. Và chỉ người thật lòng mới làm điều đó.
Để người khác thẳng thắn với bạn, bạn phải đủ trưởng thành để nghe. Không phải ai cũng nhận được sự thẳng thắn từ người khác, bởi vì không phải ai cũng đủ chín để tiếp nhận nó. Nếu bạn dễ giận, dễ tự ái, dễ nổi cáu, dễ phòng thủ, thì người thật lòng rồi cũng sẽ im. Không phải họ không còn thương bạn, mà vì họ hiểu rằng lời nói thẳng sẽ trở thành mồi lửa. Muốn có những người dám thẳng thắn với mình, bạn phải trở thành người có thể nghe sự thật mà không vỡ vụn. Bạn phải học cách tách cảm xúc khỏi góp ý. Bạn phải hiểu rằng lời thật đôi khi đau, nhưng đó là cơn đau chữa lành, không phải cơn đau phá hủy. Chính bạn sẽ quyết định xem xung quanh mình là toàn những người gật đầu hay những người đủ bản lĩnh để nói thật. Hãy trân trọng những người dám nói thẳng, vì họ là tài sản của đời bạn. Khi bạn thành công, người ta vỗ tay. Khi bạn thất bại, người ta an ủi. Nhưng chỉ có rất ít người dám đứng trước mặt bạn và nói, bạn đang làm sai rồi. Và đó chính là những người đáng giữ đến cuối đời, vì họ không đến với bạn vì lợi ích, họ đến vì sự chân thành. Vì họ không cần bạn hoàn hảo, họ chỉ muốn bạn tốt hơn. Vì họ không sợ mất bạn, họ chỉ sợ bạn đánh mất chính mình. Khi đời bạn có một người như vậy, hãy giữ họ. Và nếu đời bạn có nhiều hơn một người như vậy, hãy biết rằng bạn là người may mắn. Người đáng chơi không phải người đi cùng bạn lâu nhất, mà là người không để bạn đi lạc. Như vậy, các bạn đã ở lại đây đến giây phút này. Tôi thật sự trân trọng cách các bạn lắng nghe. Nếu thấy những gì tôi chia sẻ là hữu ích, hãy nhấn thích video, đồng thời theo dõi kênh và bật nút chuông thông báo để không bỏ lỡ những phần tiếp theo. Cũng đừng quên chia sẻ video cho người khác, vì đó chính là động lực để tôi tiếp tục công việc của mình. Xin chân thành cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.